Bạn có nghĩ rằng khả năng của mình là cố định hay tin rằng mình có thể cải thiện, phát triển mỗi ngày? Ngày xưa tôi rất là gầy, dễ lạnh và dễ bị những bệnh vặt. Không tập thể dục thể thao vì nghĩ mình rất là yếu, không dám thử thách bản thân và cũng không dám bước ra khỏi vùng an toàn của mình. Nhưng chỉ việc thay đổi cái tư duy, cái suy nghĩ một chút thôi, tôi có thể tập tạ, leo núi, chạy bộ. Và khi cơ thể khỏe mạnh hơn thì tâm trí cũng dần dần nhận ra mọi thứ có thể thay đổi, và tôi bắt tay vào làm những việc mới, giống như việc kinh doanh tài chính hay như việc bắt đầu cái kênh này. Mặc dù biết rằng mình là người cực kỳ low tech, nhưng tôi biết được là tôi có thể học hỏi mỗi ngày. Chào mừng bạn đến với chuyên mục Sống Chất. Trong video này tôi sẽ đề cập đến cái tư duy mở, hay còn gọi là tư duy phát triển là gì, cách nó có thể thay đổi sức khỏe và sự thành công của bạn, và các cách để chúng ta có thể rèn luyện tư duy này. Tư duy cố định hay tư duy đóng là việc bạn nghĩ rằng hay tin rằng khả năng của mình là không thể thay đổi. Ví dụ, cơ thể bạn đang yếu và bạn thấy một người bạn khác của mình rất là vui vẻ, yêu đời và khỏe mạnh. Bạn nghĩ mình không thể nào bằng bạn đó được. Hay là thể trạng mình trước giờ rất là yếu, mình không thể nào tập như bạn đó được. Hay là người mình thể hèn, rất là dễ lạnh, rất là yếu, mình không thể thử thách bản thân mình được. Đây là những tư duy đóng, nó sẽ đóng tâm trí của bạn lại và khiến bạn chấp nhận mình là người yếu đuối và không tìm kiếm những phương pháp phù hợp, hay là không đủ động lực để thực hiện những phương pháp phù hợp để có thể mạnh mẽ hơn. Tâm trí bạn sẽ tìm đủ mọi lý do, như là việc tìm kiếm những người yếu hơn mình và tự nhủ có nhiều người còn yếu đuối hơn mình lắm, lo gì. Hay là tìm kiếm những phương pháp nhanh, những mẹo nhỏ nhanh chóng, tạm thời để tự an ủi bản thân mình, mình cũng đang chăm sóc bản thân mình vậy. Còn tư duy phát triển tức là bạn tin rằng khả năng của mình có thể thay đổi qua việc nỗ lực phát triển bản thân và tìm kiếm những cái phương án phù hợp nhất với bản thân mình. Tôi cũng từng nghĩ rằng mình không thể tập luyện bởi vì cơ thể mình quá yếu, gầy. Mỗi khi trời mưa, trời lạnh là cái xương sống nó cứ lạnh buốt lên. Tôi cũng từng rất là sợ thử những điều mới mà nằm ngoài cái khả năng của mình, bởi vì tôi tin rằng tôi không có khả năng làm những việc mới đó. Sau khi sanh bạn đầu tiên thì cái sức khỏe nó càng đi xuống, nó lại càng tệ hơn. Bạn có nghe là người phụ nữ già thêm 20 tuổi sau khi sanh không? Nhưng thật may là tôi tìm được cái khái niệm tư duy phát triển này. Nó khiến tôi tin hơn vào khả năng của bản thân và tự nhủ với mình rằng tôi có thể thực hiện từng bước nhỏ và phát triển mỗi ngày. Tôi bắt đầu tập tạ, leo núi. Từ một người yếu đuối, tôi trở nên mạnh mẽ hơn, tự tin hơn, vượt qua các giới hạn của bản thân mình. Đây là bức hình năm 2016 khi tôi leo núi cùng với gia đình. Ở phía sau tôi là cái dốc với đầy những rễ cây và tôi cõng con mình qua đó. Khi lên tới nơi rồi thì ngoài việc là rất là mệt mỏi chân, nhưng mà cái tâm trí của tôi nó cứ rần. Tôi làm được rồi, tôi rất là mạnh mẽ. Tôi kể bạn nghe về mình để làm rõ một khái niệm khoa học, đó là neuroplasticity, tính dẻo của bộ não. Bộ não chúng ta có thể thay đổi và thích nghi. Đây là chứng cứ khoa học để chứng minh cho việc tư duy phát triển. Mỗi khi bạn thay đổi một điều gì đó, bước ra khỏi vùng an toàn của mình, dù nhỏ thôi, 1% thôi, nhưng mà những cái thử thách này, những cái thay đổi này nó sẽ tạo ra những kết nối mới trong não. Và khi những kết nối mới này được hình thành, tâm trí của chúng ta nhận ra được những bằng chứng là cơ thể của chúng ta có thể thay đổi, thì chúng ta lại càng mạnh mẽ hơn, tin tưởng hơn vào cái khả năng chúng ta có thể thay đổi. Và cứ thế chúng ta xây dựng những thành trì, những cái chứng cứ nhỏ, và chúng ta xây lên, phát triển lên mỗi ngày. Và cứ thế niềm tin của chúng ta sẽ mạnh mẽ hơn.
dần dần phát triển thêm mỗi ngày. Rất nhiều người nghĩ rằng là mình không có năng khiếu thể dục thể thao nên không thể tập luyện, hay là việc ăn uống lành mạnh quá khó với mình. Nhưng với tư duy phát triển thì sẽ giúp bạn nhìn nhận lại là mình có thể yêu thích việc tập luyện thể dục thể thao qua những bước nhỏ, hay là việc ăn uống mình có thể tìm hiểu những phương pháp ăn uống phù hợp nhất với bản thân mình. Tới đây thì tôi chắc bạn sẽ có câu hỏi là vậy có cách nào để rèn luyện cái tư duy phát triển này? Có chứ, và tôi sẽ trình bày 4 cách, 4 chiến lược cụ thể để chúng ta có thể rèn luyện cái tư duy này mỗi ngày. Chiến lược 1, chấp nhận thử thách. Hãy coi những thử thách trong cuộc đời là một cơ hội để phát triển, chứ không phải là các bước cản trong cuộc đời mình. Tác giả Lê Đỗ Quỳnh Hương từng đề cập là với mỗi cái thử thách nó giống như là một bài toán khó mà vũ trụ quăng cho mình, và khi mà bạn giải được cái bài toán khó đó rồi thì cái level, cái trình độ của mình nó tăng thêm một bậc, và cứ như thế cái trình độ của mình nó sẽ phát triển hơn rất là nhiều. Một mẹo nhỏ để chúng ta có thể chấp nhận thử thách dễ dàng hơn đó là thay đổi vị trí của mình. Bạn nghĩ đi, khi mà một người bạn của chúng ta gặp khó khăn hay thử thách, chúng ta dễ dàng giúp bạn đó nhìn ra vấn đề, tìm ra giải pháp, đúng không? Tại vì khi mà não mình nhìn ra sự việc trước mắt á, nó sẽ dễ dàng tìm ra giải pháp. Vậy hãy thay đổi cái vị trí của mình khi mà mình đối diện cái vấn đề của mình. Hãy thay đổi cái cách nhìn thành cái người quan sát thì sẽ dễ dàng tìm ra, chấp nhận cái thử thách đó và tìm ra cái giải pháp cho cái thử thách đó. Chiến lược thứ 2, bước nhỏ và kiên trì. Hãy thực hiện những bước nhỏ và thực hiện mỗi ngày. Khi thực hiện những bước nhỏ tiến tới mục tiêu thì sẽ giúp chúng ta giảm cái sự căng thẳng, giảm cái sự lo lắng là cái mục tiêu đó quá lớn, nó vượt quá tầm khả năng của mình. Chiến lược thứ 3, học từ thất bại. Đừng sợ thất bại, bởi vì mỗi khi thất bại đó là một bài học để chúng ta tốt hơn và phát triển hơn. Mình thực hiện và thử qua rất là nhiều cách tập luyện cũng như cách ăn uống khoa học để có thể phù hợp với cơ thể của mình nhất, để có thể phát triển từ một cái cô bé mà rất là gầy ốm, yếu ớt, mỏng manh để trở thành bây giờ. Nên là mình rất khuyến khích các bạn là hãy xem những thất bại, hãy xem những cái điều mà mình thử không được, đó là những cái bài học để chúng ta có thể phát triển hơn, tìm ra những cái thực sự phù hợp với bản thân mình hơn. Chiến lược thứ 4 là thay đổi cách khen và cổ vũ bản thân. Thường thì chúng ta chỉ ăn mừng hay khen bản thân khi chúng ta đạt được những mục tiêu cố định, như là việc giảm cân thành công hay là những thay đổi cái eo nhỏ hơn. Nhưng hãy nhìn nhận lại cái cách khen của bản thân. Khi chúng ta khen cái mục tiêu thì nó sẽ khiến một sự áp lực nặng nề lên bản thân. Thay vào đó, hãy khen và cổ vũ cái quá trình rèn luyện. Hãy cổ vũ bản thân mỗi ngày khi chúng ta thực hiện được cái điều chúng ta đặt ra là tập 5 đến 10 phút hoặc là tập 20 phút. Hãy khen bản thân cái cách đó để mỗi ngày chúng ta đều có thể tiếp tục, để chúng ta có thể động lực tiến tới cái mục tiêu mà mình đặt ra. Qua video hôm nay tôi hy vọng bạn biết được tư duy phát triển là gì, tại sao nó lại quan trọng như vậy đối với sức khỏe của mình và cách để rèn luyện nó mỗi ngày. Khi chúng ta áp dụng và phát triển cái tư duy này thì bạn sẽ nhận thấy là nó không chỉ áp dụng cho riêng vấn đề sức khỏe mà nó còn áp dụng lên toàn bộ cuộc đời của chúng ta, giúp chúng ta tìm thấy được hạnh phúc và thành công hơn trong cuộc sống. Có thể bạn không thể thấy giải pháp ở nơi bạn đang đứng, nhưng bạn sẽ thấy rất nhiều khả năng mở ra khi não của bạn được nâng cấp qua việc thay đổi và rèn luyện tư duy phát triển mỗi ngày. Trong tuần này, hãy tìm ra một tư duy đóng, tư duy cố định nào mà đang ngăn cản bạn
có một sức khỏe tốt hơn. Hãy chia sẻ và hãy viết một câu khẳng định trong tư duy phát triển để bạn có thể hướng tới. Hãy cùng nhau phát triển nhé. Bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại.